Nga bắn tên lửa đạn đạo liên lục địa trong cuộc tấn công vào Ukraine. Nga đã bắn một tên lửa đạn đạo liên lục địa trong cuộc tấn công vào thành phố Dnipro của Ukraine vào thứ Năm, lực lượng không quân Kyiv cho biết. Đây sẽ là lần đầu tiên vũ khí được thiết kế để tấn công hạt nhân tầm xa được sử dụng trong chiến tranh. Vụ phóng, nếu được xác nhận, sẽ làm nổi bật căng thẳng gia tăng nhanh chóng trong cuộc chiến kéo dài 33 tháng sau khi Ukraine bắn tên lửa của Hoa Kỳ và Anh vào các mục tiêu bên trong nước Nga trong tuần này bất chấp cảnh báo của Moscow rằng họ sẽ coi hành động như vậy là một sự leo thang lớn. Các chuyên gia an ninh cho biết đây sẽ là lần đầu tiên tên lửa đạn đạo liên lục địa được sử dụng trong quân sự. ICBM là vũ khí chiến lược được thiết kế để mang đầu đạn hạt nhân và là một phần quan trọng trong khả năng răn đe hạt nhân của Nga. Hôm nay có một tên lửa mới của Nga, tất cả các đặc điểm, tốc độ, độ cao, đều là của tên lửa đạn đạo liên lục địa. Một cuộc điều tra của chuyên gia hiện đang được tiến hành, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết trong một tuyên bố video. Không quân Ukraine cho biết tên lửa được bắn từ khu vực Astrakhan của Nga, cách Dnipro ở miền trung đông Ukraine hơn 700 km, 435 dặm, không nêu rõ tên lửa có đầu đạn gì hoặc loại tên lửa nào, không có gợi ý nào cho thấy nó được trang bị vũ khí hạt nhân. Khi được hỏi về tuyên bố của không quân, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã yêu cầu các phóng viên liên hệ với quân đội Nga để bình luận. Trong một cuộc họp báo hàng tuần, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Maria Zakharova đã nhận được một cuộc gọi điện thoại, trong đó một người đàn ông không rõ danh tính đã yêu cầu bà không bình luận. Đoạn video cho thấy, Ukraina Prava, một cơ quan truyền thông có trụ sở tại Kyiv, đã trích dẫn các nguồn tin ẩn danh cho biết tên lửa là RS-26 Rubet, một tên lửa đạn đạo liên lục địa nhiên liệu rắn có tầm bắn 5.800 km. Theo Hiệp hội Kiểm soát Vũ khí, RS-26 lần đầu tiên được thử nghiệm thành công vào năm 2012 và ước tính dài 12 m, 40 feet và nặng 36 tấn, theo Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, CSIS. Trung tâm này cho biết RS-26 có thể mang đầu đạn hạt nhân nặng 800 kg, 1.765 pound. RS-26 được phân loại là ICBM theo Hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân giữa Hoa Kỳ và Nga, nhưng có thể được coi là tên lửa đạn đạo tầm trung khi sử dụng với tải trọng nặng hơn ở tầm dưới 5.500 km. CSIS cho biết, không quân cho biết cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga nhắm vào các doanh nghiệp và cơ sở hạ tầng quan trọng ở thành phố Dnipro miền Trung Đông. Không quân Ukraine không nói ICBM nhắm vào mục tiêu nào hoặc liệu nó có gây ra thiệt hại nào không, nhưng thống đốc khu vực Serhiy Lysak cho biết cuộc tấn công bằng tên lửa đã làm hư hại một doanh nghiệp công nghiệp và gây ra hỏa hoạn ở Dnipro. 2 người đã bị thương. Nga cũng đã bắn một tên lửa siêu thanh Kinh Giang và 7 tên lửa hành trình cờ hờ 101. 6 trong số đó đã bị bắn hạ, lực lượng không quân Ukraine cho biết, hoàn toàn chưa có tiền lệ. Liên minh quân sự NATO đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận. Bộ Tư lệnh châu Âu của Hoa Kỳ cho biết họ không có thông tin gì về việc sử dụng ICBM được báo cáo và chuyển các câu hỏi cho Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ. Nếu đúng như vậy thì đây sẽ là lần đầu tiên ICBM được sử dụng trong quân sự. Không phải là điều đó có nhiều ý nghĩa khi xét đến giá cả và độ chính xác của chúng. Andrei Bakliti thuộc Viện Nghiên cứu Giải trừ quân bị của Liên Hợp Quốc đăng trên X. Chuyên gia an ninh người Đức Ulrich Kiel đã đăng. Có vẻ như Nga hôm nay đã sử dụng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa trong một cuộc chiến tranh lần đầu tiên trong lịch sử, nhằm vào mục tiêu dân sự Dnipro. Một số chuyên gia quân sự cho biết vụ phóng ICBM, nếu được xác nhận, có thể được coi là hành động răn đe của Moscow sau các cuộc tấn công của Kyiv vào Nga bằng vũ khí phương Tây trong tuần này. Một vụ phóng ICBM chắc chắn có thể được coi là một động thái đe dọa, có khả năng là để đáp trả việc dỡ bỏ các hạn chế đối với ATACMS và Storm Shadow. Đó là một phương tiện răn đe, một nguồn tin quân sự châu Âu cho biết. Các phóng viên chiến tranh Nga trên Telegram và một quan chức giấu tên cho biết Kyiv đã bắn tên lửa hành trình Storm Shadow của Anh vào khu vực Kursk của Nga giáp với Ukraine vào thứ Tư. Bộ Quốc phòng Nga, trong báo cáo hàng ngày về các sự kiện trong 24 giờ trước đó vào thứ Năm, cho biết lực lượng phòng không đã bắn hạ 2 tên lửa hành trình Storm Shadow của Anh nhưng không nói rõ ở đâu. Trước đó, Anh đã cho phép Ukraine sử dụng Storm Shadow trong lãnh thổ Ukraine. Ukraine cũng đã bắn tên lửa ATACMS của Hoa Kỳ vào Nga vào thứ Ba sau khi Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden cho phép sử dụng các tên lửa như vậy, 2 tháng trước khi ông rời nhiệm sở và Donald Trump trở lại Nhà Trắng. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm thứ Ba đã hạ ngưỡng tấn công hạt nhân để đáp trả một loạt các cuộc tấn công thông thường.